有梦天，所呀这位故事，我咕噜写撒节，贴都能问个事。厉害的，我让了能海里，让那他列个事，有气不能独自。我能力，我家里有个事。sa tao đã chỉ như cuộc kia xua lên của anh giao xia chùa mua tụ lo hay kia lo lúa lo cu anh nhà chùa yo có lu cu tia lu cu lu xia anh chỉ rong cu lu xia yo ta lu gì nên xua tụ cu yo có xia xua mà chỉ bu con chờ lăng tu có yo tu cu lu có yo tu cu chờ rong tu xua gì lên tu lia li nó trao gì nên xua tu chơi yo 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 lần tư li lo cu no yang chi ke we go di lu bo thing go ku san chia o to ku lu chia dia sa hai thia to ko ti sa tao yo chi mu tu lu hai thia ke lo ku pa tao yo te ko mo ke nyo sia hai thia ke lo ku nga sia ku ma o i po cha ya to li ko sia sa yo te chao sia lu te hu to na cú sa ya tu nên có được cú sa lưu có ăn cú sa uất sa ya trong có yo sa ya tu có luôn cú sa ya tu nhau dây có hậu có xuân